Xin chào các bạn đã đến với kênh Kỹ năng Tin học. Hôm nay tôi xin giới thiệu với các bạn một cái mẫu template dành cho cái phần mềm đồ họa dựng phim Adobe Premiere Pro. Và đây cũng là một cái mẫu template Memories in Frame, có nghĩa là ký ức trong những khung hình. Thì đây nó là một cái mẫu dành cho Premiere Pro rất là tuyệt vời với những cái thiết kế cực kỳ sang trọng và cái hoạt ảnh văn bản đơn giản và hiệu ứng chuyển tiếp rất là mượt mà và đỉnh cao. Và cái điểm đặc biệt là nó rất là dễ sử dụng và nó hoạt động tốt với cả hình ảnh lẫn video, và có nghĩa là các bạn có thể là add cái video gốc vào trong cái video mà các bạn đã chọn, mà các bạn có thể ném vào trong cái mẫu này, và cứ thế là nó hiển thị hình ảnh và nó chạy theo slide. Và đây cũng là một cái cách tuyệt vời để thể hiện những cái hình ảnh là đám cưới là những cái kỷ niệm đẹp và tình yêu đôi lứa, khoảnh khắc lãng mạn, những cái clip đặc biệt và dịp đặc biệt và ảnh bạn bè và gia đình. Và cái điều đặc biệt nhất là nó không cần plugin và nó là dành cho cái phiên bản mà Adobe CC 2018 trở lên, và độ phân giải của nó là 1920 x 1080. Và khi mà cái mẫu template này được trình chiếu thì các bạn nào muốn sở hữu cái mẫu template đỉnh cao này thì các bạn có thể liên hệ trực tiếp với tôi qua số điện thoại hoặc là Zalo. Thì cái mục thông tin của tôi ở cái mục mô tả kênh, các bạn nào cần thì các bạn có thể liên hệ trực tiếp với tôi. Và để sử dụng cái mẫu template ký ức trong khung hình thì các bạn sẽ mở cái mục Memories, ở cái thư mục ở đây là Memories in Frame. Và các bạn sẽ nhấp vào cái mục Premiere bên trong folder và các bạn nhấp thẳng vào cái mẫu template là Memories in Frame. Và đây là cái giao diện của cái mẫu template ký ức trong khung hình Memories in Frame. Và các bạn sẽ nhấp thẳng vào cái thanh timeline ở dưới cái mục thanh timeline ở đây, cái mục main com. Và các bạn nhấp chuột vào đây thì thấy các cái mục sắp xếp nó nằm hết ở đây rồi. Và đầu tiên thì để các bạn import các cái khung hình vào trong những cái mục khung hình nhỏ ở đây thì các bạn sẽ nhấp vào chuột vào từng cái ở dưới đây, ở cái opacity ở đây, và các bạn nhấp chuột vào cái Del Frame và Media 1, và các bạn sẽ chọn một số những cái khung hình mà các bạn đã chọn sẵn. Và đây là những cái khung hình mà tôi đã chọn sẵn, và bắt đầu kéo thả vào trong cái khung hình ở đây. Và các bạn khi kéo thả vào khung hình ở đây thì có sẽ hiển thị một số cái hình hai bên là cái màu đen, có nghĩa là cái khung hình nó chưa được scan, và các bạn sẽ ấn chuột phải và các bạn tìm xuống scan to frame size. Và đây là cái ảnh dọc thì các bạn có thể là kéo hình ngang, các bạn có thể kéo scan ra, và các bạn sẽ linh hoạt lựa theo cái khung hình mà các bạn cảm thấy là nó đẹp mắt và nó vừa ý mình. Khi các bạn đã kéo thả vào trong một cái frame thì các bạn có thể thấy là cái bức ảnh đã được hiển thị ở cái mục MM đây. Các bạn có thể thấy là nó chạy từng mục ảnh đó. Và tiếp theo thì ở cái mục thứ hai ở đây, ở cái dưới cái nhấp chuột vào cái opacity ở dưới thì các bạn nhấp chuột vào tiếp mục thứ hai và sẽ chọn ảnh vào cái media số 2. Ở đây thì các bạn có thể nhấp chuột thẳng vào cái khu vực bên này và các bạn có thể tìm cái hình phù hợp. Và các bạn ấn chuột phải tìm xuống to frame size và scan rộng ra một chút đó. Và các bạn về lại cái mục main com để kiểm tra lại cái quá trình đã import ảnh vào. Và đây là cái bức ảnh tiếp theo nó đã được hiển thị ở bên trên góc bên phải, và các bạn có thể thấy là các cái khung hình nó người ta đã tạo sẵn, và các bạn khi kéo thả vào thì là tất cả nó sẽ hiển thị dày đặc ở tất cả các khung hình ở đây, và nó sẽ trình chiếu theo từng lần lượt đó. Mà quá trình là kéo thả và scan to frame size, và các bạn nhấp chuột và kéo linh động, kéo giãn ra một chút theo cái khung hình của mình đã lựa chọn và ưng ý, và về lại main com để kiểm tra lại quá trình.
Đó, các bạn có thể thấy đây, cái hiển thị hình ảnh nó rất là đẹp. Và cứ thế lần lượt ở đây có 2, 3, 4, có tất cả 2, 4, 6, 8 cái khung hình hiển thị ở cái loạt slide đầu tiên. Và các bạn sẽ import 8 cái thì lần lượt là nó sẽ hiển thị kín ở cái màn hình. Đó, các bạn có thể thấy. Và để tôi rút ngắn cái quá trình thao tác tiếp theo thì ở đây là cái lượt hiển thị tiếp theo thì cũng như là cái bước đầu, và các bạn sẽ kéo lên, và các bạn ở đây cái adjustment layer, đây các cái bokeh hay là các cái hiệu ứng thì nó ở bên dưới bên trên, và những cái mục quan trọng nhất là các bạn import ảnh thì là nó ở cái mục dưới này. Đây, nó ở cái dưới này, ở đây là có tất cả hiển thị là 3 cái khung hình. Đấy, các bạn thấy 4 cái khung hình, 4 cái màu xanh ở đây. Và các bạn sẽ nhấp chuột vào tiếp theo vào cái Media. Ở đây thì các bạn sẽ nhấp chuột vào và Media, và các bạn sẽ kéo thả cái ảnh vào. Cái cách mà thao tác này nó rất là đơn giản, các bạn chỉ việc kéo thả, và cái mục khó nhất thì có lẽ là bỏ tiền ra mua cái mẫu template ưng ý này, đẹp mắt này. Còn cái quá trình thao tác thì nó rất là đơn giản, nó rất là dễ sử dụng. Đây là những cái shot hình cưới rất là đẹp, mà đẹp mắt của những cái nhiếp ảnh gia nổi tiếng ở Hàn Quốc. Và đây là những cái phong cách ảnh studio cưới của Hàn Quốc. Và cứ thế các bạn nhấp chuột vào tìm các cái mục media, và các bạn kéo thả những bức ảnh liên tục vào. Ở đây là tôi hướng dẫn chia sẻ cho các bạn cái cách thao tác vận hành để ném các cái bức ảnh vào trong bức ảnh hoặc là video vào trong những cái mẫu template mà người ta đã thiết kế sẵn. Đó, các bạn có thể thấy là cái hiệu ứng rất là đẹp mắt. Là cái bước nó là những cái phù họa tô điểm cho những cái bức ảnh chủ thể chính, các bạn có thể thấy. Và những cái bước tiếp theo thì nó cũng như là cái bước 1 và bước 2 ở cái Media 1, 2 và các cái bước thứ tự thì nó cũng giống như những cái lần trước. Thì các bạn cũng kéo thả cái bức ảnh vào, và các bạn kéo thả và frame to scan to frame size. Đó, và sẽ lại về cái main comp để kiểm tra lại cái quá trình thao tác. Đó là cái hiệu ứng. Phải nói là những cái shot hình của Hàn Quốc họ chụp tư duy bố cục và nó chung rất là đẹp và đẹp mắt, đẳng cấp, nó đậm chất điện ảnh. Đó, các bạn có thể thấy là các cái hiệu ứng sắp xếp giảm trang và cái hiệu ứng chuyển cảnh rất là đẹp mắt. Đó. Và bây giờ là đến cái mục mà tiếp theo là những cái dòng text, và các bạn có thể thấy là ở cái mục đầu tiên thì các bạn có thể thấy là cái chữ Memories in Frame, thì các bạn có thể thấy là ở đây cái mục bên dưới ở đây
là cái mục tích. Ở bên dưới cái thanh timeline mà tôi đang dừng nhấp chuột chỗ này thì nhấp các bạn thấy cái dòng tích, các bạn nhấp thẳng chuột vào, nhấp đôi chuột, đúng rồi, và các bạn ấn thẳng vào, nhấp chuột thẳng vào cái mục tích ở trên màn hình, và các bạn có thể thay đổi sửa lại cái nội dung tiêu đề. Đó, sửa lại tiêu đề, nội dung tiêu đề là ngày cưới, và các bạn về lại cái mục main com để kiểm tra lại cái bước thao tác. Và các bạn có thể thấy là cái mục tiêu đề đã được chỉnh sửa và nó hiển thị chạy rất là đẹp mắt. Các bạn có thể thấy đây là những cái khung hình. Ở đây tôi chạy ví dụ một vài cái bức ảnh tiêu biểu để cho các bạn nắm được cái cách vận hành. Còn là ở những cái vùng trống kia là đương nhiên là những cái số ảnh kia là vẫn chưa được import vào đầy đủ, để cho đỡ mất thời gian của các bạn. Đó, và cái xuất hình đầu tiên là đã được sửa lại cái nội dung text, và tiếp theo thì ở đây có xuất hình mới là cái mục tiếp theo là cái mục text số 2. Ở cái hiển thị đây nó là create memories, thì các bạn nhấp vào cái mục text ở đây dưới thanh timeline. Các bạn nhấp vào text vào đây và các bạn sẽ nhấp thẳng chuột vào cái khu vực ở đây create. Khi các bạn đã sửa lại cái dòng text số 2 đã hiển thị sẵn ở trên màn hình thì các bạn về lại cái mục main com để kiểm tra lại cái bước thao tác. Đó, các bạn có thể thấy. Hoặc là các bạn không muốn cái dòng text này nó hiển thị ở đây thì các bạn có thể xóa nó đi. Các bạn sẽ không dùng cái dòng text gì nữa thì các bạn xóa nó đi, thì đương nhiên là nó sẽ hiển thị, nó sẽ chỉ có hình ảnh thôi. Đó. Như vậy là cái video mà tôi chia sẻ với các bạn cái mẫu template trình chiếu dành cho Adobe Premiere Pro là cái mẫu ký ức trong khung hình. Thì đây là cái mẫu Premiere Pro rất là tuyệt vời và thiết kế cực kỳ sang trọng. Thì cái video mà tôi chia sẻ các bạn cái cách thao tác sử dụng cái mẫu này thì đến đây là kết thúc. Thì bạn nào có nhu cầu muốn sử dụng cái mẫu này thì các bạn có thể nhắn trực tiếp trên Zalo hoặc là trên Facebook. Thì cái mục thông tin của tôi đang lúc nào cũng để trong cái mục mô tả kênh và video. Thì xin cảm ơn các bạn đã quan tâm và theo dõi video của tôi, và hẹn gặp lại các bạn trong những lần tới đây. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn.